Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh nếp rất là ngon luôn nè. Được kết hợp với màu tự nhiên từ lá cẩm tươi. Bên trong là nhân béo thơm đậm đà nè. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột nếp nha. Mình dùng cái loại bột nếp Thái á. Và bên đây là 50g bột gạo lọc nè. 400ml nước lá cẩm thì mình nấu ra từ cái lá cẩm tươi á, các bạn nấu sôi khoảng 5 phút là nó đẹp. Tiếp theo là mình có 150g đường là nửa chén, dằn thêm chút muối, một ít đậu phộng rang ha, rang cho nó chín vàng. Phần nhân thì mình có một trái dừa gám 250g á. Đậu xanh thì mình dùng 100g đậu xanh khô ngâm nở, sau đó hấp chín hoặc là nấu chín. Đây là hai loại bột mình dùng nè, bột gạo lọc và bên đây là bột nếp Thái, các bạn tìm mua trong kênh mình nha. Và bây giờ các bạn sẽ cho cái phần bột gạo vào trong chảo. Rồi tiếp theo mình cho hết 400ml nước lá cẩm. Thêm chút muối nữa nha. Đây chính là bí quyết mới giúp cho bột nếp của mình nó dẻo mềm nè. Thêm khoảng muỗng canh đường thôi. Mình trộn đều lên cho cái hỗn hợp bột này nó tan ra. Cái màu lá cẩm các bạn nấu lên nó tươi và nó đẹp lắm. Khi mà mình hấp bánh chín nó vẫn giữ được cái màu đẹp, nó không có bị phai màu. Để phần bột ở đó đi, quay qua bên đây thì mình cho phần dừa vào trong chảo, mình ướp với đường trước cho nó ngon nha. Thêm chút muối nè. Phần đường còn lại các bạn cho hết vào trong phần dừa. Rồi trộn đều lên rồi cái để yên ở đây cho nó ngấm đường. Bây giờ bắt cái phần bột lên trên bếp nha, mình để cho nó nghỉ chút xíu là được rồi, bột nó cũng nở rồi đó. Các bạn bắt lên trên bếp, mình khuấy với lửa dừa thôi, khuấy từ từ để cho phần bột nó sệt lại. Mình thêm vào trong đây muỗng canh dầu ăn. Các bạn vẫn khuấy đều ha, có dầu ăn vô cho bột nó bóng một chút nó mềm và nó ít có bị dính. Vẫn khuấy tiếp tục để cho nó sệt lại từ từ Đây phần bột nó sệt vậy nè, nó đặc và nó sệt, nó đặc quá đâu. Tại vì mình cho cái nước này lỏng Đây là cái bước khuấy trùng để cho bột nó dẻo mềm. Rồi cho hết 2 chén bột nếp vào trong thau. Cái phần nước bột này nó đang nóng nè, các bạn cứ cho trực tiếp vào trong bột nếp luôn nha, để giúp cho bột của mình nó đặc sệt và nó không có bị chảy khi mà mình gói bánh. Đồng thời cũng giúp cho bột nếp của mình bánh để qua 2-3 ngày ăn vẫn dẻo ngon. Rồi bây giờ trộn lên nè. Cái màu lá cẩm rất là hấp dẫn luôn ha. Lá cẩm thì các bạn ăn nó cũng mát nữa. Ngoài lá cẩm thì mình dùng lá dứa cũng được. Cho hết cái phần bột còn lại vô luôn. Bột này mình trộn xong thì mình thấy nó sẽ tơi rời và nó không có bị nhão nha. Nó sẽ vừa luôn nó không nhão mà không khô nữa. Dùng tay các bạn nhồi. Bây giờ mình thấy nó vẫn còn nóng nè. Mình bóp đều một cái để cho nó quyện thành khối. Đây phần bột mình nhồi xong thì mình thấy nó dẻo và nó mềm tay chứ nó không có khô. Rồi bây giờ đậy kín để qua một bên. Đi sên nhân trước luôn, xong rồi mình gói bánh. Mình sên cho cái phần nhân này đường nó tan ra. Sên lửa dừa thôi. Tiếp theo là mình cho đậu xanh vô. Nhưng mà có dừa rám rồi có thêm đậu xanh nữa thì phần nhân của mình nó béo và nó bùi. Nhưng nó cũng kết dính dẻo ngon chứ nó không có bị tơi rời, nó không có khô quá. Mình vẫn xào tiếp tục ha, cho phần nhân nó hơi khô khô lại một chút. Nhân này là mình thấy có độ ngọt đậm đà nè, kết hợp với phần bột nếp là nó vừa ăn luôn Rồi bây giờ để đây mình quay qua bên đây mình đi giã cái phần đậu phộng ra. Các bạn đập cho nó hơi nát nát một chút thôi, đừng có nhuyễn quá ăn cũng không ngon ha. Nó hơi dập dập, bể 3 bể 4 là được rồi. Rồi cái cho vào trong phần nhân. Còn nếu mà không thích đậu phộng thì các bạn dùng mè mình rang vàng mình cho vào cũng ngon lắm Cũng đảo chút xíu nữa rồi cái mình tắt bếp luôn. Để gói bánh thì mình dùng lá chuối này mình đã phơi nắng sẵn rồi cho nó đừng có bị giòn rách lá. Và quét lên trên cái lá chút xíu dầu ăn nha. Bột nếp thì các bạn phải có dầu ăn, không thôi là nó dính lá lắm.
Mình sẽ lấy một cái viên bột vàng mỏng ra. Các bạn thấy cái màu lá cẩm đẹp quá chừng ha. Rồi cái mình múc nhân lên nè. Làm kiểu này nhanh gọn lắm, không có cần phải vo từng cái viên bột rồi cái bỏ vào trong lá gói đâu. Bữa nào mà thèm bánh ít đó các bạn cứ làm kiểu này ha. Một món bánh ít truyền thống với cách làm nhanh gọn lẹ cấp tốc, không có hao lá, không có cần phải gói theo cái kiểu ngày xưa nữa. Mình cứ gói cái kiểu này nè, vừa nhanh vừa tiện mà mình hấp cũng nhanh chín nữa. Chủ yếu là cái lớp bột và nhân nó ngon là bánh của mình sẽ ngon ha. Mình gói xong hết rồi, để cố định cái bánh đó, thì mình dùng cái cọng lá chuối đó. Các bạn xé ra nhỏ nhỏ rồi cái mình buộc lại. Một chút nữa mình hấp bánh đó, cái lá của mình nó sẽ gọn gàng, nó không có bị bung ra. Và cái bánh nó cũng không có bị nở ra quá nữa. Làm xong hết rồi nè các bạn. Bánh nếp hay là bánh ít nhân dừa đậu xanh. Tổng cộng mình được là 14 bánh nha. Bánh cũng vừa vừa, không lớn quá mà cũng không nhỏ quá đâu. Bánh này thì nước sôi sẵn, mình sẽ hấp trong vòng 20 phút. Cái lửa trung bình là bánh nó chín nè. Đủ thời gian là bánh chín rồi. Bây giờ các bạn tắt bếp luôn ha. Bánh của mình nhìn đẹp mắt và cũng ngon miệng nữa. Sẽ lấy bánh ra, vẫn còn hơi nóng nóng. Ăn nguội hay là ăn nóng thì cũng ngon hết. Không có cần dùng đến khoai lang, khoai tây mà lớp bột vẫn dẻo ngon. Mình cũng không có cần nhồi với nước nóng. Một cách làm bột nếp mới lạ mà ăn nó dẻo mềm, mình để 2-3 ngày ăn vẫn ngon. Thì bánh của mình nó mới ngon ha. Còn nó làm mình ăn nó để nguội nó cứng á, là bánh ăn không có ngon đâu. Đó, cái màu tươi quá chừng luôn á. Màu lá cẩm rất là thích luôn ha. Màu hồng tươi tắn nè. Bột thì dẻo và định hình đẹp, chứ phần nhân cũng nhiều nè, nên là bánh ăn ngon lắm. Nhân và bột nó kết hợp đều với nhau thì các bạn ăn nó mới ngon. Tại vì bột của mình là bột lạc đó. Đây, bột rất là dẻo luôn. Có đậu phộng thì nó giòn giòn, ăn rất là đậm đà luôn á. Ngoài nhân dừa thì các bạn cũng có thể kết hợp nhân đậu xanh không, hoặc là nhân dừa không cũng được nữa. Ở đây là mình cho 2 loại luôn, ăn cho nó ngon. Bánh này các bạn muốn để qua ngày thì mình cứ để yên trong lá nha. Mình ăn 2-3 ngày luôn á, vẫn ngon chứ nó không có cứng đâu. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình. Với cái cách làm này thì bánh của mình để sang ngày ăn vẫn ngon luôn, tiết kiệm thời gian. Làm một lần thì mình ăn được 2-3 ngày. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình dùng gói bột mì này 500g. 100g đậu xanh khô mình đã ngâm mềm rồi nấu chín. Bên đây là 200g thịt nạc nha. Mình dùng cái loại nạc dăm xay ra. Củ hành thì mình dùng nửa củ thôi, cũng là nửa củ cà rốt vậy nè. Và cái củ sắn cũng nửa củ thôi ha. Nguyên liệu thì vậy là nó vừa. Một ít hành lá và ngò để cho nó thơm nhân. Xong rồi mình sẽ xắt cái phần củ sắn ra từng lát mỏng. Mình chỉ dùng nửa củ, khoảng 200g củ sắn. Xắt lát mỏng mỏng thôi. Rồi xong rồi các bạn xắt sợi lại ha, cho nó hơi đều đều. Mình làm vậy thì nhân nó khô ráo, nó ngon nè. Cũng xắt hạt lựu lại luôn. Xắt xong tất cả thì mình đi xào. Cà rốt cũng vậy luôn, khoảng 100g cà rốt là vừa. Mình cũng xắt sợi lại ha, cho nó đều đều với củ sắn vậy đó. Cũng xắt hạt lựu lại luôn. Xắt cho nó nhỏ nhỏ thì nhân nó mới ngon. Củ hành tây mình xắt lát ra trước, sau đó thì các bạn cũng xắt hạt lựu lại để cho phần nhân của mình nó thơm ngon. Hành lá và một ít ngò. Còn nếu mà không ngò thì các bạn dùng rau cần cũng thơm lắm á. Cho vào chảo dầu ăn, sau đó thì mình phi thơm cái phần củ hành tây cho nó dậy mùi lên. Khi mà hành nó thơm rồi thì các bạn cho thịt vô ha. Mình cũng xào thịt cho nó đều lên, cho nó săn tơi rồi á. Rồi tiếp theo thì phần thịt nó săn vậy nè, mình sẽ cho tiếp cái phần củ vô, củ sắn và cà rốt. Mình cũng đảo đều lên.
Phần nhân này á, là mình thấy xào có rau củ, có thịt vậy nè, ăn vừa no mà vừa chống ngán nữa. Đậu xanh mình cũng cho vô luôn để xào cùng. Phần nhân mà có đậu xanh á thì nhân nó sẽ không có bị ra nước, cũng như là nhân nó cũng béo bùi nữa. Mình sẽ nêm vào đây 1,5 muỗng đường, muỗng canh nha. Thêm chút muối nè. Hạt nêm thì phần nhân này các bạn nêm cho nó vừa miệng luôn á. Một ít bột ngọt, không ăn thì bỏ qua. Chút xíu tiêu xay. Một ít dầu hào nữa. Cũng xóc đều lên cho nhân của mình nó thấm gia vị. Sau đó thì mình cho hành ngò vô cuối cùng. Nhân nó sẽ hơi ẩm ẩm vậy nè. Mình để cho nó nguội bớt thì nó sẽ hơi khô hơn chút nha. Rồi mình tắt bếp luôn. Quay quanh đây thì đi làm bột. Cho hết cái gói bột mì vô. Cái loại bột mì cao cấp này cho nó trắng và nó mềm bánh. Thêm chút muối nữa cho vỏ bột nó đậm đà. Kết hợp với 1 muỗng canh đường. Trộn sơ cái nha, cho đường và muối nó quyện đều vào bột. Thì cái này các bạn nấu nước sôi ha. Nước sôi thì mình cho vào trong đây từ 270 cho đến 300 ml. Với 500g bột. Tùy theo bột cũ mới mà cái độ hút nước nó sẽ nhiều hay ít á. Và nước sôi vô bột á, thì bột của mình nó nhanh nở, nên là nó hút nước nhiều hơn so với các bạn làm với nước lọc bình thường. Trộn đều xong thì mình thấy nó hơi khô, mình sẽ cho vô thêm chút xíu nữa. Là tổng cộng mình cho khoảng 300 ml nha. Thêm vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ bột nó nguội bớt, các bạn sẽ nhồi, chứ nó còn nóng thì cũng khó nhồi. Mình nhồi cho nó dẻo. Lúc này á, nó ẩm và nó mềm tay chứ nó không có khô mà nó không cứng đâu. Nhồi cũng dễ lắm. Cho khối bột ra mặt phẳng, các bạn gập bột chút xíu nha, để cho phần bột nó mịn hơn. Rồi bây giờ mình đậy kính, mình chờ 15 phút để cho nó nở. Sau 15 phút thì quay trở lại thao bột. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi. Lúc này mình thấy cái phần da bên ngoài nó láng hơn nhiều rồi đó. Phải có thời gian cho nó nghỉ một chút thì bánh nó mới ngon nha. Nhồi khoảng 5 phút để cho bột nó mịn da. Rồi bây giờ chia bột. Bánh này mình làm cũng giống y hệt như là bánh xếp vậy đó. Nhưng mà các bạn làm kiểu giống như mình đi, bảo đảm ăn nó mềm ngon lắm. Chứ bột nó không cứng đâu. Mình làm cái bánh lớn nên mình chia bột hơi lớn một chút ha. Tổng cộng là mình chia ra khoảng 18 cái bánh. Nếu mà các bạn thích nhỏ thì mình chia nhỏ hơn chút. Mỗi một cái viên bột thì các bạn sẽ vo, mình lận từ bên ngoài vào trong để cho nó láng cái phần da hơn. Bây giờ các bạn sẽ cán bột cho nó mỏng ra một chút để mình dễ gói nhân á. Giống như là mình làm bánh bao vậy á. Cán hơi mỏng một chút. Bột mà làm với nước sôi thì nó không có co giãn đâu. Nên là mình làm nó cũng dễ lắm, nó nở á. Mình sẽ cho vô hơi nhiều một chút. Tại vì cái bánh này mình làm 100g á. Đừng có cho nó ló nhân ra. Thì chút mình hấp bánh nó mới đẹp nha. Để nó ló nhân ra là nó bị xì nhân á. Túm cái mép mình bóp chặt vô. Rồi làm sơ sơ vậy thôi, chút nữa mình tạo hình. Làm xong rồi á thì hôm nay mình tạo hình bằng cái khuôn bánh trung thu 100g. Khuôn lò xo ha. Khuôn này thì các bạn tìm mua trong kênh mình nha. Vào cửa hàng kênh hoặc là vào phần mô tả video là có ha. Mình cắt sẵn cái miếng giấy nến chống dính để lót bánh. Nhớ thoa một lớp dầu ăn mỏng ở bên ngoài để mình tạo hình vào trong khuôn nó không có bị dính nè. Giờ chỉ việc là các bạn cho cái viên bột vào mình ấn ra thôi. Hồi nãy mình chia bột không đều á, cho nên là có cái thì nó hơi nhỏ, có cái thì nó vừa lớn. Nhớ đè chút xíu nha, cho nó ra nét. Rồi mình đè mạnh xuống, mình in nó ra. Giống như là in bánh trung thu luôn, nhưng mà bột mềm dễ hơn. Ra cái bánh rồi đó. Wow, nó nét đẹp quá nè ha. Sắc nét luôn. Bột mì thì mình làm dễ lắm. Làm xong rồi thì chất vào trong nồi đem đi hấp. Bắt sẵn nồi nước sôi nha, để mình tính thời gian cho chính xác, bánh nó sẽ chín. Rồi bây giờ sẽ đem bánh đi hấp. Bánh này thì các bạn để mức lửa trung bình thôi, mình hấp trong vòng 20 phút.
Bánh á, đừng có hấp lửa cao quá thì nó cũng dễ bị nở phình nha. Đủ thời gian á, thì mình tắt bếp luôn. Bánh bây giờ nó chín rồi, các bạn thấy cái lớp bột nó trong á. Với cái bánh này là mình hấp thời gian vậy là nó chín ngon. Đây, hấp dẫn quá ha. So với làm bột nếp á, thì mình thấy bột mì nó dễ làm hơn, mà bánh ăn cũng mềm dẻo cũng ngon, chứ nó không hề bị cứng đâu. Các bạn thử ha, làm thử cái bột mì nhân thịt này đi. Đó, nhân ở bên trong nè, có rau củ, có thịt, rồi có thêm đậu xanh nữa, vừa đầy đủ dinh dưỡng mà lại ngon, ăn nó lại không có bị ngán nữa. Có thể áp dụng làm cất tủ đông, khi nào ăn nó thì mình đem ra mình hấp lại mình ăn cũng ngon luôn nha. Bột rất là dẻo mềm luôn các bạn, ngon lắm, thơm phức à, nhìn ngon quá chừng luôn á. Bánh thì nó mềm mại chứ nó không hề bị khô, mình cứ để yên vậy qua ngày hôm sau bột vẫn mềm dẻo ngon lắm. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.